Chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong video clip hướng dẫn sử dụng thiết bị Smart Tool cho chức năng khôi phục mã KID đã xóa. Để tránh trường hợp các anh em xóa nhầm mã KID. Thông thường khi mà xóa nhầm như thế thì sẽ không cách nào để khôi phục hoặc để tái sử dụng được cái chìa khóa đấy. Nếu như các bạn không sử dụng chức năng reset hoặc là không có thiết bị Smart Tool để vào chức năng để tái sử dụng lại cái chìa đó. Đầu tiên ta sẽ kết nối SU với thiết bị Smart Tool. Các bạn để quan sát. Sau đó ta chọn hãng Honda, chọn P6, chọn Auto Program, chọn Restore KID. Ở trên màn hình các bạn là các cái KID mà ta đã xóa trước đó, thì ta muốn khôi phục KID nào thì chọn được KID đó. Cảnh báo ta cần ghi cái mã KID mà muốn khôi phục vào cái nơi mà chưa có KID trước đó. Đây, ta chọn vào vị trí số 2. Ta có thể chọn lên xuống để chọn vị trí. Enter. Restore KID thành công. Ta có thể kiểm tra lại bằng cách vào chức năng đọc KID. KID thứ hai là KID vừa mới khôi phục. Ta cũng có thể kết nối để kiểm tra cái việc khôi phục đã thành công hay chưa, bằng cách tìm xem bình thường, bỏ qua vọng bình thường. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Xin chào, cảm ơn.